Ukraine có thể nhận tiêm kích F-16 của phương Tây vào cuối năm nay. Ông Putin nói Nga đã tránh được nội chiến. Belarus tuyên bố sẵn sàng gửi quân đến Nga nếu cần thiết sau vụ binh biến. Các nước Baltic kêu gọi NATO tăng cường an ninh phòng hiểm họa từ Belarus. Nga công bố hình ảnh tập trận không quân trên biển Baltic. Châu Âu ì ạch trong nỗ lực phát triển vũ khí chống siêu thanh. Trung Quốc cảnh báo Mỹ, EU không chính trị hóa kinh tế. Triều Tiên nói Mỹ có ý đồ nham hiểm khi tái gia nhập UNESCO. Được mời thăm Trung Quốc, Israel báo trước với Mỹ khẳng định Washington là đồng minh quan trọng. Hơn 1 triệu người rời Sudan đi lánh nạn. Chào mừng quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế, cập nhật những diễn biến an ninh đáng chú ý trên thế giới, cùng hàng loạt tin tức kinh tế xã hội đáng quan tâm. Khi xung đột Đông Âu tiếp tục căng thẳng, một trợ lý cấp cao của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tự tin rằng Kiev sẽ nhận được tiêm kích F-16 trong vài tháng tới. Cụ thể, Sky News hôm 27 tháng 6 cập nhật, ông Andriy Yermak, chánh văn phòng Tổng thống Ukraine, nói với báo giới: "Tôi tin rằng việc Ukraine sắp nhận máy bay tiên tiến của phương Tây vào cuối năm nay là điều hoàn toàn thực tế." Ông Yermak cũng khẳng định các đồng minh của Ukraine đã sẵn sàng chuyển giao tiêm kích, nhưng hiện có một số vấn đề kỹ thuật. Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov trước đó nói rằng ông kỳ vọng các phi công của Kiev sẽ được đào tạo lái máy bay chiến đấu của phương Tây sớm nhất là vào tháng 7 tới. Đan Mạch và Hà Lan đã tuyên bố sẵn sàng huấn luyện phi công Ukraine bằng máy bay của mình. Sputnik cho biết, hôm 27 tháng 6, Tổng thống Vladimir Putin đã cảm ơn các thành viên thuộc lực lượng vũ trang cũng như cơ quan thực thi pháp luật cùng đơn vị đặc nhiệm vì lòng dũng cảm và trung thành đối với người dân Nga. Trong đó, nhà lãnh đạo nói rằng các đơn vị quân đội thực sự đã ngăn chặn thành công cuộc nội chiến ở Nga khi tham gia trấn áp âm mưu phát động binh biến vào ngày 24 tháng 6. Nhắc đến các lực lượng an ninh đã dập tắt cuộc nổi dậy, ông chủ điện Kremlin ca ngợi: "Các vị đã bảo vệ trật tự hiến pháp, cuộc sống, an ninh và tự do của người dân, cứu Tổ quốc khỏi sự hỗn loạn và trên thực tế đã ngăn chặn cuộc nội chiến. Trước những thời khắc khó khăn này, các đơn vị đã hành động thống nhất và dứt khoát, qua đó chứng minh lòng trung thành với người dân Nga và cam kết theo đúng lời thề quân sự." Tổng thống Nga nói rằng những kẻ bị cuốn vào cuộc nổi dậy của Wagner đã nhận ra rằng quân đội và người dân sẽ không đứng về phe nổi loạn. Sự triển khai nhân lực nhanh chóng và chính xác của các cơ quan thực thi pháp luật đã chấm dứt tình trạng cực kỳ nguy hiểm và ngăn xảy ra thương vong nhân sự, ông Putin nhấn mạnh. Ông chủ điện Kremlin cũng khẳng định lòng quyết tâm và dũng cảm của những người lính cũng như sự đoàn kết trong xã hội Nga đã đóng vai trò to lớn và mang tính quyết định trong việc ổn định tình hình. Ông Putin bày tỏ sự tôn trọng đối với các phi công quân sự đã thiệt mạng khi đối đầu với những kẻ nổi loạn. Những phi công, đồng đội của chúng ta đã hy sinh khi đối đầu những kẻ tham gia binh biến. Họ không hề nao núng và đã hoàn thành mệnh lệnh cũng như nghĩa vụ quân sự của mình trong danh dự. Nhà lãnh đạo nói và kêu gọi mọi người dành một phút mặc niệm, bày tỏ lòng thành kính các phi công để hy sinh. Ngoài ra, Tổng thống Putin cho rằng việc luân chuyển quân đội Nga từ vùng chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine để đối phó với một canh bạc binh biến đã bị dập tắt là điều không cần thiết. Trước đó, lãnh đạo tập đoàn lính đánh thuê Wagner Yevgeny Prigozhin đã nổi dậy sau khi cáo buộc Bộ Quốc phòng Nga tấn công lính của ông. Wagner kéo đến thành phố miền Nam và chiếm một căn cứ quân sự của quân đội Nga tại đây, sau đó tiến thẳng về Moscow. Tuy nhiên, cuộc nổi dậy kéo dài chưa đến 24 tiếng. Ông Prigozhin đạt thỏa thuận với Nga, chấp nhận lưu vong ở Belarus để không bị truy cứu trách nhiệm hình sự. Lính đánh thuê Wagner sẽ gia nhập quân đội Nga. Khi bình luận về âm mưu phát động binh biến ở Nga hồi cuối tuần qua, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko tuyên bố đất nước ông sẵn sàng gửi lữ đoàn quân sự đến quốc gia đồng minh nếu cần thiết. TASS đưa tin hôm 27 tháng 6. Cụ thể, ông Lukashenko nói chỉ mất nửa ngày để quân đội Belarus, tất cả lực lượng vũ trang, bao gồm cảnh sát và đơn vị đặc nhiệm thiết lập trạng thái chiến đấu toàn diện. Một lữ đoàn quân sự đã sẵn sàng được điều động đến Nga. Được biết, ông Lukashenko là người đã tổ chức cuộc đàm phán
với ông chủ tập đoàn lính đánh thuê Wagner Yevgeny để giải quyết cuộc binh biến mà Wagner phát động. Tổng thống Belarus vừa qua tiết lộ, trong cuộc trao đổi đó, ông đã cảnh báo ông Prigozhin rằng ông ta sẽ bị nghiền nát thảm hại trước khi tiến được nửa đường đến thủ đô Moscow. Nhà lãnh đạo Belarus kể lại, tôi đã nói với ông ta rằng ông chỉ có thể bị nghiền nát như côn trùng trong nỗ lực binh biến, dù quân đội Nga đang bị phân tâm do chiến đấu ở Ukraine. Như Tổng thống Putin đã nói với tôi nhiều lần. Ông Lukashenko cũng cho biết, ông Yevgeny Prigozhin đã đồng ý bỏ các yêu cầu Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu từ chức và sa thải Tổng tham mưu trưởng lực lượng vũ trang Nga Valery Gerasimov. Tổng thống Lukashenko hôm 27 tháng 6 cũng nói rằng Belarus không cho phép Wagner mở các trung tâm tuyển dụng ở đất nước mình. Mặt khẳng định của Belarus, phương Tây vẫn lo ngại khả năng Wagner thiết lập căn cứ mới ở nước đồng minh Nga, đe dọa an ninh. Hôm 27 tháng 6, các quốc gia Baltic là Latvia và Litva đã kêu gọi NATO thắt chặt các biên giới phía đông, Reuters cho hay. Trong khuôn khổ chuyến thăm Paris cùng những người đồng cấp vùng Baltic, Ngoại trưởng Latvia Edgars Rinkēvičs nói với báo giới, cần đánh giá động thái trên từ một quan điểm an ninh khác. Chúng tôi đang nhìn thấy khả năng lính đánh thuê Wagner ở Belarus. Ngoại trưởng Litva Gabrielius Landsbergis nói rằng các nước Baltic cần được tăng cường năng lực phòng thủ. Ông chỉ ra, có lẽ chỉ mất 8 đến 10 giờ để Wagner đột ngột xuất hiện ở đâu đó trên lãnh thổ Belarus nằm gần Litva. Viễn cảnh trên báo động môi trường an ninh bất ổn và khó lường ở vùng Baltic. Chúng ta cần nghiêm túc xây dựng năng lực phòng thủ trong khu vực, ông nói. Chuyến thăm của các đại sứ Baltic đến Pháp diễn ra khi các nước phương Tây chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh NATO vào tháng tới, diễn ra ở thủ đô Vilnius của Litva. Ngoại trưởng Latvia Edgars Rinkēvičs nói, việc Wagner đến Belarus nên được xem xét dưới góc độ thượng đỉnh NATO và tất cả cuộc thảo luận về vấn đề phòng thủ, răn đe và quyết định cần thiết để thắt chặt an ninh ở sườn phía đông. Được biết, Belarus có chung biên giới với các nước NATO gồm Latvia, Litva và Ba Lan. Hôm 27 tháng 6, Đức tuyên bố sẵn sàng triển khai thường trực 4.000 lữ đoàn quân đội mạnh mẽ ở Litva. Ông Landsbergis đã nói với người đồng cấp Pháp rằng Paris có thể giúp Latvia phòng không. Pháp có thể hỗ trợ tăng cường năng lực phòng không cho các quốc gia Baltic. Chúng tôi hiểu rõ công nghệ của Pháp. Chúng có thể được sử dụng như một phần trong chiến lược răn đe. Khi đó, Wagner hay quân đội Nga đều không thể nghĩ tới chuyện vượt qua biên giới các nước Baltic, vị ngoại trưởng khẳng định. Bộ Quốc phòng Nga sáng ngày 27 tháng 6 thông báo lực lượng Nga đang tiến hành tập trận chiến thuật phía trên biển Baltic với mục tiêu chính là kiểm tra khả năng sẵn sàng thực hiện các hoạt động chiến đấu và nhiệm vụ đặc biệt. Phía trên Telegram, Bộ Quốc phòng Nga cho hay các phi công máy bay chiến đấu Su-27 của hạm đội Baltic đã phóng vũ khí trên không để đánh chặn tên lửa hành trình và máy bay của đối thủ giả định. Đoạn phim do Bộ Quốc phòng Nga công bố hôm thứ Ba cho thấy các máy bay chiến đấu Su-27 đang lăn bánh, sau đó cất cánh từ một địa điểm không xác định. Moscow cho biết, ngoài việc nâng cao kỹ năng, các tiêm kích này còn đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra, sẵn sàng chiến đấu suốt ngày đêm để bảo vệ không phận của vùng lãnh thổ hải ngoại Kaliningrad thuộc Liên bang Nga. Liên quan nỗ lực phát triển năng lực quân sự của EU, hôm 27 tháng 6, hãng tin Sputnik Nga cho biết, nhà thầu quốc phòng hàng đầu châu Âu MBDA mới đây công bố dự án Aquila nhằm phát triển một loại vũ khí có khả năng đánh chặn các mối đe dọa siêu thanh, nhưng hiệu quả dự án có vẻ chưa đạt được kỳ vọng. Theo ông Boris Rossin, chuyên gia phụ trách các vấn đề quân sự của Trung tâm Báo chí Chính trị Quân sự, khả năng phát triển của MBDA thực sự là một câu hỏi lớn. Ông cho rằng một số nguyên mẫu vũ khí nằm trong dự án Aquila sẽ không được thông qua ít nhất cho đến năm 2026 hoặc thậm chí lâu hơn. Chuyên gia này cũng tiết lộ, ngay cả Mỹ cũng đang gặp những vấn đề nghiêm trọng trong việc phát triển hệ thống phòng không có khả năng đối phó vũ khí siêu thanh. Châu Âu hiện còn kém Washington khá xa trong lĩnh vực này. Ông Rossin lưu ý, hiện Nga, Trung Quốc, Iran và Triều Tiên đang sở hữu các loại tên lửa siêu thanh có khả năng đánh trúng bất kỳ đâu trên phạm vi toàn cầu. Trong khi đó, Hoa Kỳ, quốc gia có nền quân sự hàng đầu thế giới, lại đang trong quá trình phát triển hệ thống đánh chặn những khí tài này và chưa thể đưa ra khai thác ít nhất trong vòng vài năm tới. Vì vậy, ở thời điểm hiện tại, sẽ là không ngoa khi nói rằng Washington đang phơi mình trước dòng vũ khí tối thượng này. Khi được hỏi về khả năng tấn công và đánh chặn vũ khí siêu thanh của Nga so với Mỹ, ông Rossin không ngần ngại nhận xét, Moscow hiện vượt mặt Washington và bỏ xa toàn bộ châu Âu. Ngoài ra, ông cũng cho rằng Nga có thể đang âm thầm phát triển hệ thống đánh chặn, nhưng từ chối chia sẻ cụ thể. Trái với những bình luận của chuyên gia Boris Rossin, Tiberio Graziani, Chủ tịch Viện Phân tích Tầm nhìn và Xu hướng Toàn cầu, khẳng định MBDA hiện thực hóa dự án Aquila trong thời gian 3 năm hoặc thậm chí ít hơn, hoàn toàn khả thi.
Ở diễn biến khác, Triều Tiên hôm 27 tháng 6 chỉ trích kế hoạch tái gia nhập Tổ chức Văn hóa của Liên Hợp Quốc, gọi tắt là UNESCO, là một động thái nham hiểm nhằm sử dụng tổ chức quốc tế cho mục đích hiện thực hóa chiến lược bá quyền. Được biết, trong tháng này, cơ quan Liên Hợp Quốc có trụ sở ở Paris thông báo Mỹ có ý định tái gia nhập tổ chức này vào tháng 7 tới, gọi đây là một hành động thể hiện sự tin tưởng vào UNESCO và chủ nghĩa đa phương. Yêu cầu tái gia nhập UNESCO của Mỹ dự kiến được thông qua bởi đa số trong 193 thành viên của Liên Hợp Quốc. Tạp chí Forward trong tháng này đưa tin, quyết định trên là một phần trong nỗ lực đối phó với sức ảnh hưởng ngày càng tăng của Bắc Kinh tại UNESCO, với vai trò là nhà tài trợ lớn nhất. Phái đoàn thường trực của Triều Tiên tại Liên Hợp Quốc nói rõ ràng việc Hoa Kỳ đẩy nhanh tiến độ tái gia nhập tổ chức là ý đồ nham hiểm. Mỹ đã có lý lịch đáng xấu hổ khi không chỉ rút khỏi UNESCO mà cả Tổ chức Y tế Thế giới WHO, Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc và nhiều tổ chức quốc tế khác. Được biết, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã đảo ngược quyết định rút khỏi WHO của người tiền nhiệm Donald Trump. Hãng thông tấn Triều Tiên KCNA lưu ý thêm, Mỹ muốn lợi dụng tổ chức quốc tế như một sân khấu cho các cuộc đối đầu giữa các phe phái và là cánh cửa để hiện thực hóa chiến lược bá quyền, chứ không nhằm thúc đẩy và hợp tác quốc tế. Mỹ bắt đầu gia nhập UNESCO khi tổ chức này thành lập vào năm 1945, nhưng đã rút tư cách thành viên vào năm 1984 để phản đối các cáo buộc quản lý tài chính kém và quan điểm cho rằng Mỹ được thiên vị trước khi trở lại vào năm 2003. Đến năm 2018, Mỹ lại rút khỏi tổ chức dưới thời Tổng thống Trump do cáo buộc thiên vị Israel và tình trạng quản lý yếu kém. Triều Tiên là thành viên của UNESCO từ năm 1974. Trong thông báo hôm 27 tháng 6, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu cho biết ông đã được mời đến thăm Trung Quốc. Song song với đó, ông nhấn mạnh Hoa Kỳ vẫn là đồng minh chính của Israel. Tuyên bố từ văn phòng của Tổng thống Netanyahu tiết lộ một tháng trước, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đã được Israel thông báo về chuyến thăm nói trên. Washington đã và đang xem xét kỹ lưỡng các mối quan hệ thương mại của Israel với Trung Quốc. Mỹ-Trung trong tháng này đã đồng ý ổn định sự cạnh tranh gay gắt để tránh dẫn đến leo thang xung đột. Tuy nhiên, theo giới quan sát, trong chuyến thăm hiếm hoi của Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đến Bắc Kinh, hai nước không đạt được đột phá nào. Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas cũng đã thăm Bắc Kinh vào tháng 6. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh, đất nước ông sẵn sàng hỗ trợ thúc đẩy các cuộc đàm phán hòa bình giữa Palestine và Israel. Được biết, cuộc đàm phán do Hoa Kỳ làm trung gian nhằm hòa giải hai kẻ thù truyền kiếp ở Trung Đông đã bị đóng băng kể từ năm 2014. Căng thẳng Đông Tây tiếp diễn trong lĩnh vực kinh tế. Hôm 27 tháng 6, hãng tin Sputnik của Nga cho biết, Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường đã lên tiếng cảnh báo Mỹ và Liên minh châu Âu EU không nên chính trị hóa kinh tế. Thông điệp trên được đưa ra giữa bối cảnh Washington và EU thời gian gần đây liên tục có những chính sách giảm phụ thuộc vào Bắc Kinh trong một số lĩnh vực kinh tế thiết yếu. Chia sẻ với các phóng viên, Thủ tướng Lý Cường khẳng định Trung Quốc kiên quyết phản đối mọi động thái chính trị hóa nền kinh tế và kêu gọi sự hợp tác giữa các bên nhằm giữ cho chuỗi cung ứng toàn cầu ổn định và an toàn. Phản bác chiến lược giảm thiểu rủi ro mà Mỹ và phương Tây đang áp dụng, ông Lý Cường cho biết toàn cầu hóa đã làm cho nền kinh tế thế giới trở thành một tổng thể không thể tách rời. Trong đó, lợi ích của mọi người gắn bó chặt chẽ với nhau, các quốc gia phụ thuộc lẫn nhau, liên kết với nhau về mọi mặt. Do đó, sẽ không bao giờ có một nước thành công một cách đơn phương mà không phụ thuộc vào những nước khác. Ngoài ra, ông cũng dự báo triển vọng tích cực cho nền kinh tế Trung Quốc và trấn an các nhà đầu tư rằng quốc gia tỷ dân hoàn toàn tự tin vào khả năng phát triển ổn định và tạo ra những sản phẩm chất lượng cao. Để dẫn chứng cho lập luận này, Thủ tướng Trung Quốc khẳng định Bắc Kinh sẽ áp dụng những biện pháp thiết thực, hiệu quả hơn nhằm mở rộng nhu cầu kinh tế trong nước và kích cầu thị trường. Giảm rủi ro là một cụm từ được giới chuyên gia phương Tây sử dụng nhằm mô tả việc các chính phủ và thể chế tài chính tăng cường giám sát các khoản đầu tư trực tiếp từ nước ngoài. Bên cạnh đó, nó cũng bao gồm việc tăng cường kiểm soát xuất khẩu để giảm thiểu rủi ro trong các ngành, lĩnh vực nhạy cảm như điện toán lượng tử, chất bán dẫn tiên tiến và trí tuệ nhân tạo. Hôm 27 tháng 6, tờ thời báo Kyodo News của Nhật Bản cho biết, chính phủ nước này và Liên minh châu Âu EU đã nhất trí tăng cường hợp tác trong lĩnh vực an ninh kinh tế thông qua việc củng cố chuỗi cung ứng các sản phẩm bán dẫn và các vật liệu khác. Trong cuộc đối thoại cấp cao lần thứ 3 về các vấn đề kinh tế như thương mại và năng lượng, đại diện của Nhật Bản và EU cho biết họ sẽ thực hiện các biện pháp để chống lại các động thái chính trị hóa nền kinh tế, ám chỉ việc sử dụng các biện pháp kinh tế để đạt được các mục tiêu chính trị. Đại diện Nhật Bản tham dự phiên họp trực tuyến với các đối tác EU là Bộ trưởng Kinh tế, Thương mại và Công nghiệp Yasutoshi Nishimura và Bộ trưởng Ngoại giao Yoshimasa Hayashi. Về phía EU là ông Valdis Dombrovskis, Phó Chủ tịch điều hành của Ủy ban châu Âu vì kinh tế và con người. Sự đồng thuận của Tokyo và EU trong việc ổn định hóa chuỗi cung ứng diễn ra trong bối cảnh nền kinh tế toàn cầu
có nhiều biến động từ cuộc xung đột ở Ukraine. Từ thời điểm tháng 2 năm 2022 đến nay, bất ổn kinh tế và địa chính trị đã đe dọa hàng loạt quốc gia trên thế giới và vẫn chưa có dấu hiệu sớm chấm dứt. Bên cạnh những vấn đề kinh tế, Nhật Bản và EU cũng có một số thảo luận chuyên sâu về tầm quan trọng của an ninh mạng, trong đó nhấn mạnh việc bảo vệ dữ liệu kỹ thuật số và phát triển các tiêu chuẩn về an ninh thông tin. Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida sẽ thăm Litva, Bỉ và 3 quốc gia Trung Đông khác vào tháng tới. NHK hôm 27 tháng 6 cho biết, thông tin trên được ông Kishida công bố trong cuộc họp với Đảng Tự do Dân chủ Cầm quyền. Theo đó, ông sẽ thăm châu Âu từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 7, có lịch trình tham dự hội nghị thượng đỉnh NATO ở Litva và gặp gỡ các nhà lãnh đạo EU tại Bỉ. Vị thủ tướng cũng tiết lộ, ông sẽ thăm Ả Rập Xê Út, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE và Qatar từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 7. Ông Kishida dự kiến tăng cường nỗ lực ngoại giao ở Trung Đông để đảm bảo nguồn cung năng lượng và vật liệu ổn định cho nền kinh tế và các ngành công nghiệp Nhật Bản. Thủ tướng đã cam kết tiếp tục các hoạt động của Nhật Bản ở Trung Đông giữa tình hình toàn cầu phức tạp. Ông cũng lưu ý kế hoạch đồng hành với một phái đoàn kinh doanh để đề xuất hợp tác công nghệ trong vấn đề liên quan đến nỗ lực trung hòa carbon của khu vực này. Ở diễn biến khác, New Zealand đang thúc đẩy hợp tác thương mại song phương với Trung Quốc. Vừa qua, Thủ tướng New Zealand Chris Hipkins đã có chuyến thăm đặc biệt tới siêu thị địa phương ở thành phố Thiên Tân để thử đặc sản kiwi trong khuôn khổ hội nghị thường niên các nhà tiên phong lần thứ 14 của Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF, còn được biết đến với tên gọi Davos mùa hè, diễn ra vào hôm 27 tháng 6 vừa qua. Đây là chuyến thăm đầu tiên của ông Hipkins tới Trung Quốc kể từ khi nhậm chức vào tháng 1 năm nay. Đồng hành cùng ông là các nhà lãnh đạo kinh doanh trong lĩnh vực thương mại và du lịch, cũng như các nhà lãnh đạo giáo dục. Trong chuyến thăm siêu thị, ông đã dùng thử quả kiwi, đặc sản của New Zealand đã ngày càng được ưa chuộng tại Trung Quốc. Thủ tướng chia sẻ vị trái cây ngon như nhà trồng và cho biết ông hy vọng hàng hóa và dịch vụ từ New Zealand sẽ sớm đến tay người tiêu dùng Trung Quốc. New Zealand có các doanh nghiệp tập trung vào sản xuất các sản phẩm chất lượng cao và chúng tôi rất quan tâm đến thị trường Trung Quốc. Ông nói thêm, nâng cao mối quan hệ thương mại giữa Bắc Kinh và Wellington cũng như tăng cường các thỏa thuận trong khuôn khổ Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP là trọng tâm chuyến thăm của ông Hipkins. Trung Quốc đang là đối tác thương mại lớn nhất của New Zealand, chiếm gần 1/4 tổng xuất khẩu hàng hóa và dịch vụ của quốc gia này. Hơn nữa, du khách Trung Quốc cũng là nhóm khách du lịch lớn thứ hai của New Zealand. Còn ở bờ Tây, vào ngày 27 tháng 6, Reuters cho biết, Bộ trưởng Quốc phòng Israel Yoav Gallant đã có buổi điện đàm với Tổng thư ký Ủy ban điều hành Tổ chức Giải phóng Palestine Hussein al-Sheikh để trao đổi tình hình về xung đột tại khu vực bờ Tây bị chiếm đóng. Trong đó, Tel Aviv cam kết dập tắt tình trạng bạo lực của các nhóm cực đoan. Giới chuyên gia nhận định bản thân cuộc điện đàm và động thái thông báo về cuộc nói chuyện này là hành động bất thường đối với chính quyền Israel, nhất là sau khi Mỹ cho rằng bờ Tây là một trong những nơi mà người Palestine vốn được nước ngoài hậu thuẫn đang tìm cách khẳng định chủ quyền lãnh thổ. 4 công dân Israel đã thiệt mạng sau khi lực lượng Hồi giáo Hamas tấn công khu vực bờ Tây và các làng mạc xung quanh. Cảnh sát Israel cho biết đã bắt giữ 12 đối tượng tình nghi. Văn phòng Bộ trưởng Gallant trích nội dung cuộc điện đàm với Tổng thư ký al-Sheikh Israel xem hậu quả mà người dân Palestine phải gánh chịu từ cuộc tấn công của các phần tử cực đoan là vô cùng nghiêm trọng. Ông Gallant tuyên bố luật pháp Israel sẽ không từ bất cứ thành phần cực đoan nào. Theo Reuters, văn phòng ông al-Sheikh chưa có phản hồi chính thức nào liên quan. Lực lượng Israel đã tăng cường các cuộc đột kích nhằm vào các nghi phạm cực đoan trong 15 tháng qua và sẽ tiếp tục hoạt động truy quét tại bất cứ nơi nào cần thiết. Bộ trưởng Gallant tuyên bố mục tiêu chung của Tel Aviv và Palestine là hòa bình tại bờ Tây. Văn phòng Tổng thống Israel Isaac Herzog cho biết nhà lãnh đạo đã có buổi nói chuyện với người đứng đầu Palestine Mahmoud Abbas vào ngày 26 tháng 6 nhân dịp lễ Eid al-Adha của người Hồi giáo và nhấn mạnh quan điểm phản đối rõ ràng của mình đối với vụ tấn công cực đoan nhằm vào người Palestine vô tội. Chảo lửa Bắc Phi vẫn sục sôi, Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn UNHCR vào ngày 27 tháng 6 dự báo xung đột ở Sudan sẽ khiến hơn 1 triệu người buộc phải tị nạn sang các nước láng giềng. Cho đến nay, cuộc xung đột bắt đầu từ giữa tháng 4 năm nay đã khiến gần 600.000 người dân chạy trốn khỏi cuộc xung đột. Trợ lý Cao ủy phụ trách các hoạt động của UNHCR Raaf Mazo cho biết tình hình ở Darfur là đáng lo ngại. Việc tiếp cận và hỗ trợ sơ tán người tị nạn khỏi vùng biên giới đến các trại trú ẩn an toàn đã trở nên cực kỳ khó khăn, nhất là khi mùa mưa bắt đầu. Gần 2 triệu người trong nước chịu ảnh hưởng, số người bị thương tại các trại tị nạn ngày càng tăng. Ông Mazov chia sẻ, các nhân chứng và nhà hoạt động cho Reuters biết
Làn sóng xung đột mới nhất ở Darfur đến từ việc liên minh lực lượng hỗ trợ nhanh RSF và các bộ tộc du mục Ả Rập đụng độ trực tiếp với quân đội Sudan tại thủ đô Khartoum. UNHCR đã phải sửa đổi dự báo về số người tị nạn chạy đến Chad lên 245.000 người, so với con số ban đầu là 100.000 người. Trợ lý cao ủy Mazo trải lòng, nhìn vào tình hình thực tế và diễn biến tại Darfur, tôi rất tiếc phải nói rằng các dự báo đã thành hiện thực. Liên quan đến tình hình thiên tai, hôm 26 tháng 6, Reuters dẫn lời các cơ quan chức năng cho biết đã có 2 người thiệt mạng và hơn 155.000 người bị ảnh hưởng do lũ lụt tại bang Assam ở phía bắc Ấn Độ. Nhà cửa bị tàn phá nặng nề, buộc người dân phải lánh nạn trong các khu nhà tạm bợ. Gia đình anh Nabayoti Taludda, vốn kiếm sống bằng trại cá và chăn nuôi, chia sẻ: "Chúng tôi mất hết rồi, giấy tờ và sổ sách nhào nát, căn nhà đã bị phá hủy hoàn toàn. Giờ đây, mọi người phải dựng tạm mái nhà để trú. Chúng tôi thật sự trắng tay và phải bắt đầu lại từ con số 0. Toàn bộ nguồn sống của gia đình, ao cá, đàn bò và gia súc đã bị lũ cuốn trôi hết." Cảnh ngộ tương tự, Kodiba Taludda mô tả mực nước lũ còn cao hơn cả đầu tôi. Giờ chúng tôi sống qua ngày bằng nước uống, lương khô và bánh quy nhờ tiếp tế. Sông Brahmaputra, một trong những con sông lớn nhất thế giới, cùng các nhánh sông đã tràn bờ tại bang Assam, gây ra nhiều trận lụt liên tiếp. Mưa gió mùa dữ dội xảy ra hàng trăm năm ở bang Assam, Ấn Độ, gây ra lũ lụt và lở đất buộc cư dân phải sơ tán. Họ không còn lựa chọn nào khác ngoài việc bỏ lại nhà cửa và gia súc. Mưa lớn kéo dài nhiều ngày đã làm cho các con sông ở Chile dâng nước cao, gây lũ lụt. Ở miền trung Chile, nhiều tuyến đường bị ngập nặng, người dân phải sơ tán. Tình hình mưa lũ này được cho là tồi tệ nhất trong một thập kỷ, theo Reuters. Cảnh quay từ trên cao cho thấy các ngôi làng, nhà cửa và mùa màng ở miền trung Chile chìm trong nước lũ. 2 người đã thiệt mạng trong lũ lụt và 3 người khác mất tích. Ngoài ra, hơn 400 người mất nhà cửa. Các con đường chìm trong dòng nước đã khiến nhà chức trách phải triển khai trực thăng và thuyền để giải cứu các nạn nhân bị mắc kẹt. Chính phủ đã ban hành tình trạng khẩn cấp ở vùng thiên tai. Biến đổi khí hậu dẫn tới thời tiết ngày càng khắc nghiệt ở nhiều nơi trên khắp Mỹ Latin, gồm Chile. Những cơn mưa như trút nước ở Chile xảy ra chỉ vài tháng sau khi cháy rừng, hạn hán khiến hàng chục người thiệt mạng. Lễ hội cà phê Paulo vừa diễn ra tại Brazil từ thứ Sáu đến Chủ nhật 25 tháng 6, mang đến không khí sôi động cho nền văn hóa cà phê truyền thống của địa phương. Lễ hội cũng có hoạt động giao lưu giữa các barista chuyên nghiệp. Brazil là quốc gia sản xuất và xuất khẩu cà phê lớn nhất thế giới, dù giá vé tham gia không hề rẻ. Giới yêu cà phê Brazil vẫn nườm nượp đổ về lễ hội. Trong suốt 3 ngày diễn ra sự kiện, du khách có thể thưởng thức các loại cà phê với nhiều vị khác nhau, cũng như hào hứng mua sắm cà phê, học kỹ năng để pha chế một ly cà phê hoàn hảo. Lễ hội có sự tham gia của hơn 100 thương hiệu cà phê đến từ khắp Brazil. Felipe Bro, một doanh nhân cà phê đến từ Sao Paulo, khẳng định rằng cà phê chúng tôi xuất xứ từ vùng cao nguyên ở Sao Paulo. Đất ở đây là đất núi lửa, nên cà phê được trồng có chất lượng cao hơn hẳn các loại cà phê thông thường. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.